mình sẽ làm tinh dầu hoa hồng. Các bạn cùng xem mình sẽ làm như thế nào nhé. Và bây giờ mình sẽ đi dạo vòng vòng vườn, mình sẽ chọn vài cái bông hồng mà có mùi thơm đặc biệt nhất để làm tinh dầu hoa hồng. Cái bông này là thơm nhất nè, tại nó chưa có nở bự quá mà nó cũng không có quá nhỏ, nó dạng mới nở vừa vừa, cho nên mình sẽ chọn cái bông này. Mình sẽ cắt cái bông này. Được một bông rồi. Quá chừng thơm luôn. Cái bông này thơm quá. Thơm hơn cái bông màu hường hồi nãy luôn. Mình sẽ lựa, mình sẽ cắt một cái. Mình sẽ cắt cái bông này. Mình nghĩ thôi để cho nó đẹp, chắc cắt cái bông nào mà nó núp núp ở trong mé thôi. Ở đây thì có màu hồng cam. Mấy cái bông hồng cam này thì cũng quá đẹp luôn. Hoa này thì nhìn nó đẹp nhưng mà mùi của nó không có được đậm đà bằng cái bông mà mình cắt hồi nãy. Cái bông hồng này nó thơm hơn. Nó khác nhau mà. Hai màu khác nhau. Đây là hai loại hoa hồng màu hồng khác nhau. Cái này là nó thơm hơn nhiều. Cái này rất là thơm. Mình có hai cái bông màu hồng rồi, bây giờ mình muốn một cái bông màu đỏ nữa để thử coi cái này nó thơm không. Mùi thơm không có đậm lắm. Đây là những cái bông mà mình đã cắt được. Tổng cộng là 2, 4, 6, 7 bông. 7 bông. Có màu hồng, màu cam, màu đỏ, màu vàng, màu trắng. Quá thơm. Mình thích cái bông màu hường này nhất nè. Bông màu hường này quá thơm luôn. Quá thơm. Bây giờ mình để xi mần thịt các em nó. Trong lúc mà mình ngắt mình gấp cánh hoa bỏ vô lọ thì bên đó thì mình cũng đang đun nước. Mình đun một nồi nước đến một mức ấm thôi, để một lát mình gọng cái lọ hoa này vô. Nếu mà để cho mùi thơm nó nồng nàn hơn thì mình sẽ xé cho những cánh hoa nó gách ra, để mà hương thơm của nó hòa quyện vào dầu thì mùi nó sẽ nồng nàn hơn.
Hoa hồng nổi tiếng là mùi thơm nó rất là đặc biệt, nó giúp mình thư giãn đầu óc nè, tinh thần thoải mái nè. Rồi có tinh chất kháng khuẩn nè, diệt khuẩn cho da, rất là tốt cho da mụn cám. Những người mà có mụn cám nè, thoa hoặc sử dụng những cái tinh chất từ hoa hồng này thì rất là tốt, giúp mình giảm stress nè, rất là thư giãn đầu óc. Mùi thơm của nó rất là dễ chịu nè. Làm dầu thơm cũng được. Nói chung hoa hồng có rất là nhiều công dụng. Nó khá là đầy rồi đó. Mình có thể dùng dầu ô liu hoặc là những cái dầu nào mà mùi của nó nhẹ, không có mùi thì càng tốt. Dầu hạt hướng dương. Mình sử dụng dầu ô liu. Thì mình đã đổ dầu đầy vô lọ rồi, bây giờ mình sẽ đậy nắp lọ lại. Và hôm nay mình sẽ kiểm tra thành quả của mình. Ta -tan -tan -tan. Khác mùi. Thơm quá, mùi thơm rất là đặc biệt. Bây giờ mình sẽ chắc dầu qua bên cái lọ của mình để lấy những cái cánh hoa này bỏ. Tại vì mùi hương nó đã ngấm vô dầu hết rồi. Cái quặng bự quá, hy vọng nó không có lọt. Ok, bây giờ mình sẽ cho tinh dầu qua cái lọ nhỏ của mình nha. Mình có thể sử dụng cái vợt, cái đồ lượt để mà lượt nó. Đây là chai dầu của mình đã chiết ra. Bây giờ mình sẽ trang trí một vài cánh hoa tươi ở trỏng cho nó đẹp hơn, nhưng mà cũng đồng thời để cho mùi hương nó thấm lên dầu